sinh nhật con 5 tuổi. Paulo, Paulo ơi, qua đây. Paulo, còn đây với ba một, chưa được một phút nữa, yên tâm nha, nha. Ba đừng khóc á. Ba không khóc đâu, con không, con sợ con khóc á hả? Không đâu. À, Paulo sợ Paulo khóc. À. Sinh nhật con 5 tuổi. Cảm ơn con đã cho ba biết nhớ, biết trông chờ, biết nhẫn nại, bỏ buông, biết cam tâm, biết lo âu, biết kể, biết về nhà, biết pha sữa, gãy lưng, biết đút cơm, sức dầu và mang vớ, biết làm trò để có nụ cười con, biết làm sao dỗ dành khi con khóc, biết thuốc nào hiệu quả lúc con đau, biết hát ru, biết tắm lau chùi rửa, biết sữa nào con sẽ uống nhiều hơn. Tiếp nữa đi để cho ba được biết, biết những điều chưa từng biết trong ba, biết lo xa, biết nghĩ mình sẽ già, biết vỡ òa khi con nói lời thương, biết tương tư mỗi khi mình xa cách, biết đau lòng khi nghe ai mất con hương. Con có biết con là người duy nhất khiến lần đầu ba yêu hết con tim. Ba chỉ có một điều còn ấm ức, sao không tìm con sớm nhiều năm. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe. Nó chỉ có những cái từ nó hết sức đơn giản, mỗi ngày ở đâu đó ai cũng thể dễ gặp được. Nhưng đã ngồi cả đêm, Hưng đã thức đêm qua, Hưng cố gắng ghép viết lại những gì để có bài thơ cho con mình 5 tuổi. Hưng hy vọng là mình còn đủ minh mẫn, đủ sức khỏe để có thể làm thơ cho con mình tới khi con mình 30 tuổi. Một lần nữa cảm ơn mọi người đã lắng nghe và đã chia sẻ.